Chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời đẹp trời. Nông nghiệp thuận tự nhiên theo hướng hữu cơ, theo hướng sinh thái hoặc theo hướng vườn rừng, thì tất cả các mô hình về nông nghiệp, dù bạn canh tác, độc canh, thăm canh, thì cái vấn đề về khí hậu, nguồn nước, chất đất và loại cái cây trồng mà bạn chọn để canh tác rất là quan trọng. Cộng theo đó là cái kiến thức và kinh nghiệm mà bạn học được, bạn áp dụng. Ví dụ như trên mảnh vườn của mình là đất ở đây là đất, cái loại đất chính là đất đá Hà Ly, là một loại đất sét. Thì các bạn biết đất sét nó có tính chất là kết dính, mùa mưa thì nó sẽ ngập úng, và về mùa nắng nó sẽ khô hạn. Và khi mà cái cây trồng mà trồng trên loại đất sét đá Hà Ly này thì rễ nó sẽ bị bó vì tính chất của đất sét, nên cây trồng phát triển rất là chậm. Vì vậy để mà giải quyết được vấn đề mà khi bạn trồng trên đất đá Hà Ly, loại đất khó canh tác nhất, thì bạn phải chọn một số loại cây phù hợp với tính chất của đất và giúp cải tạo đất để cho cái sự phát triển của những cái cây trồng nó được phù hợp. Và yếu tố đầu tiên mà các bạn nên lựa chọn thì là cây chuối, vì chuối là một trong những loại cây không kén đất. Thứ nhất, thứ hai nữa, những cái nơi mà các bạn trồng chuối thì đất nó sẽ được cải tạo và màu mỡ hơn, những cái rễ chuối nó sẽ đâm sâu xuống đất, nó làm cho đất thông thoáng hơn, tránh trường hợp là bị bó rễ. Và những cái cây như bạn thấy nè, bên cạnh một cây chuối mình sẽ trồng một cái cây mướp, bên cạnh một cây chuối mình sẽ trồng một cái cây mướp. Các bạn thấy nguyên cả cái khu vực vườn của mình thì mình chọn canh tác theo hướng này. Và bạn thấy mưa thì rất là nhiều rồi, nhưng xung quanh không có một miếng cỏ mọc. Cỏ các bạn thấy đá không mà không có cỏ, nhưng mà vàng mướp thì đã thu hoạch. Và sáng nay mình có cắt 10 mấy ký đem đi bỏ chợ, ngày nào cũng như ngày nào. Sáng cứ 4 giờ rưỡi mình ra mình cắt, rồi mình đi lên chợ mình giao. Sau đó mình về mình làm một số nội dung và mình tiếp tục công việc hàng ngày của mình, lo 8 tiếng cơm áo gạo tiền. Không có một cái cách thức chung nào cho việc canh tác, vì mỗi loại vùng miền, khí hậu, chất đất có một cái cách canh tác riêng, và mỗi loại cây trồng sẽ có một cách canh tác riêng. Và các bạn phải nói là các bạn canh tác theo hướng độc canh hay là xen canh hay đa canh, rồi mô hình hữu cơ, có rất là nhiều cách canh tác trong nông nghiệp luôn các bạn thấy. Nhưng dù chọn cách nào đi nữa thì miễn sao các bạn canh tác nó thuận tự nhiên theo cái ý muốn của các bạn, theo cái hướng mà bạn cảm thấy tốt nhất cho sức khỏe của mình và người sử dụng. Ở đây là dưa chuột của Trang Nông nha các bạn. Phát triển rất là tốt luôn, vị giòn, thơm ngọt. Canh tác theo hướng thuận tự nhiên là sự kết hợp giữa những cái thảm thực vật phong phú đa dạng, những loại cây trồng lấy gỗ, rồi lấy quả, dây thăng leo, rồi những loại cây trồng trung hạn ngắn ngày, cây lấy thân, lấy củ, rễ, cũng như một số loại thủy sinh ở dưới nước. Các bạn có thể nuôi trồng ốc, cá, giống như mình là mình đang nuôi ốc bươu đen nè, sử dụng lục bình để tạo bóng mát chỗ để cho cá ốc trú, để cho ốc đẻ. Và khi mà cái lượng lục bình này nó nhiều, các bạn có thể vớt lên tấp vô gốc cây trồng của các bạn làm phân hữu cơ thuận tự nhiên, mà phân xanh luôn, rất là tốt cho cây trồng và tạo cái lớp mùng hữu cơ cũng như giữ ẩm. Lục bình là một trong những cái loại mà rất là tuyệt vời nếu mà sử dụng theo hướng hữu cơ tự nhiên. Ốc bươu đen thì trên thị trường các bạn thường nghe nhiều rồi ha. Ốc nhồi đó, ốc nhồi hay là ốc bươu đen thì cũng là nó đó. Cái loại này hồi lúc trước á ở ruộng lúa rồi rất là nhiều. Tuy nhiên thì khi mà sử dụng phân bón, thuốc bảo vệ thực vật nhiều quá thì chúng dần bị tuyệt chủng và thay thế bằng ốc bươu vàng.
Thì ốc bươu vàng thì nó ăn tạp hơn và nó sống, cái độ thích nghi của nó, sinh trưởng của nó nhanh hơn. Tuy nhiên mà nói về độ ngon thì ốc bươu đen là nhất các bạn. Đây mình cho các bạn xem những chú ốc bươu đen. Những con này là đã trong quá trình mà đẻ một lứa rồi các bạn. Và bây giờ chúng đang bắt cặp nè. Các bạn thấy nè, ở đây có 2 cặp nè. Nè, thấy không? Một con dưới nước, một con ở trên đó. Rồi qua bên đây. Cặp này đang bắt cặp nè. Rồi ở góc trên kia, đó, cặp đó đang bắt cặp đó. Thì chuẩn bị xong mà bắt cặp rồi bắt đầu chúng sẽ đẻ nha các bạn. Chúng sẽ đẻ trên lục bình nè, rồi đẻ trên cỏ nè, rồi chỗ nào mà nó kín á. Đây các bạn thấy nó đang ăn mướp nè. Những cái trái mướp mà không đạt tiêu chuẩn á là mình quăng xuống cho ốc bươu đen ăn hết. Khi mà mình buổi sáng mình hay cắt mướp đi ra chợ mình bán, và những cái trái mướp nào mà mình thấy nó đạt tiêu chuẩn, đẹp, mẫu mã nó vừa với cái tầm mắt của mình thì mình cắt, mình bỏ bao bì. Thì sáng nay mình có cắt được 11 kg. Thì dao động ngày nào cũng cắt các bạn. Có ngày được 4 kg, 5 kg, có ngày được 7 kg, 8 kg. Thì hôm nay là 11 kg. Thì cái sản lượng nó sẽ tăng dần theo thời gian nha các bạn. Mảnh vườn của mình thì hiện tại có 80 gốc. Đợt mình trồng 100 gốc á mà nó hư hao hết 20 gốc thì còn 80 gốc. 80 gốc mà mình thu có 10 mấy gốc thôi. Những cái gốc mà nhỏ nó đang leo á, nó chưa thu được các bạn. Các bạn thấy những cái gốc đó, nó bắt đầu có trái thôi, nó chưa thu được. Thì mới có thu 10 mấy gốc thôi, 10 mấy ký. Thì mình trong thời gian tới thì mình nghĩ khả năng nó sẽ lên được 20-30 kg. Rồi khi nó đạt đỉnh điểm mà 7-80 kg một tạ mỗi ngày thì lúc đó là mình đã gọi là có một chút thành quả nhỏ nhỏ là mình khoe với các bạn được rồi. Thì dưa leo các bạn, mới vừa ăn dưa leo thì trồng mấy trăm bụi thôi mà nó chết hết các bạn lúc trồng mùa nắng á. Thì giờ để cho nó gọi là có cái để bứt vô bứt ra ăn. Thì đây bạc hà, mình hay giới thiệu cho các bạn là cây trồng trên mặt đất chủ lực của mình là bạc hà. Mình đang ươm giống á. Vì hiện tại là mình không có giống tìm mua, nhưng mà giá giống nó cao quá, 15.000 một cây các bạn. Cao lắm. Đi làm thì ngày có 250-300 mà mua giống mà 15.000 một cây thì 10 cây đến 20 cây nó không có xi nhê gì hết đối với cái mảnh vườn của mình nha. Nên mình chọn cách là thôi mình đang có khoảng 300 đến 400 cây á, mình sẽ trồng để mình ươm ra luôn. Mình ươm thực tế nó ra luôn. Sáng cắt những cái trái lớn, những cái trái nhỏ nó còn các bạn. Trái này ngày mai là nó cắt được và nó dao động tầm 3 lạng đến 3 lạng rưỡi mỗi trái nha các bạn. Bầu sao này. Nhiều bạn bảo ông trồng nhiêu đây rồi sao có kinh tế mà thì mình vẫn đi làm mỗi ngày ở bên ngoài thôi các bạn. Rồi bắt đầu mình nuôi cái ước mơ của mình. Các bạn thấy những cái bụi chuối tây Thái Lan mà xa xa nhìn hấp dẫn không? Đó. Thật sự khi á, mình đặt ra mục tiêu với ước mơ của mình là vậy á, nhưng mà chắc gì mình đã đạt được đúng các bạn. Nhưng mà nếu mà bạn không có ước mơ, không có một cái mục tiêu để phấn đấu mỗi ngày thì cuộc sống của mình nó cứ lặp đi lặp lại một cách mà vô vị, chán ngắt lắm. Giống như là mình sống một ngày và mình nhân bản nó ra 30 lần trong một tháng, rồi mình nhân bản nó thành 300 ngày trong một năm, rồi mình nhân bản 10 năm lặp lại như vậy. Thì mình chọn cách sống nó hơi gọi là phá cách một tí. Và nhiều người bảo mình điên, bảo mình khùng, bảo mình có công việc ổn định, tự nhiên bỏ hết tất cả để về trồng mấy cái cây được bao nhiêu lợi nhuận. Thì xin thưa
nó không chỉ vấn đề về kinh tế nữa, nó là một phần cuộc sống của mình, một phần trải nghiệm của chính cuộc đời của mình, một phần gì đó làm cho mình hứng thú hơn, làm cho mình cảm giác kích thích mỗi ngày phải thức dậy sớm vào lúc 4 giờ rưỡi để mình cắt những cái quả mướp đi giao, rồi uống một tí cà phê, rồi về làm nội dung, rồi 7 giờ rưỡi, bây giờ mới có 7 giờ thôi các bạn, 7 giờ kém 5, rồi 7 giờ rưỡi bắt đầu đi làm tới 11 giờ, ăn trưa nghỉ một tí, 1 giờ làm tới 4 rưỡi xong, rồi từ đó chạy về mới bắt đầu làm biếc, rồi xay biếc, rồi những chỗ nào mà chưa có biếc các bạn lấy gầu xách tưới, rồi chọn đêm thì coi những cái kiến thức cập nhật là cái vườn mướp của mình nó phát triển tốt chưa, những cái cây dưa leo mình trồng nó có ổn chưa, những cái cây bạc hà của mình gốc nó đã đúng cái tiêu chuẩn và yêu cầu chưa, rồi mình có cần phải bón một số loại phân vi sinh gì, hay là mình phải trộn cỏ, ủ cỏ, rồi ủ cái men vi sinh để cho làm phân hữu cơ tự nhiên. Đó, có rất nhiều cái để mình học hỏi, mình tìm tòi luôn. Nhưng mà trong quá trình mình học hỏi, mình tìm tòi, mình làm mình càng cảm giác mình, con người mình nó có nhiều kiến thức hơn về cái loại cây trồng của mình. Và mình tự tin một điều rằng ở đây rất ít người hiểu về mướp. Họ có thể nói là phải trồng thế này, làm dạng thế này, buôn bán, nhưng chưa có người nào mà trồng mướp mà sản lượng nhiều giống như mình. Qua cái khu vực của mình thôi, mình không nói khu vực khác nha, chuyên làm nha, mình không dám múa rìu qua mắt thợ. Nhưng mà riêng cái khu vực mình là chỉ có mỗi mình trồng, nên mình trùm nhất khu vực này. Và mình có một chút gì đó gọi là mình không xin lời khuyên từ những người xung quanh được, tại họ không có trồng loại này. Mình không có, dù họ có kinh nghiệm nhiều hơn mình, họ lớn tuổi hơn mình, họ làm nông nhiều hơn mình, nhưng họ chưa canh tác loại mướp hương trên loại đất sét này thì làm sao họ cho mình lời khuyên được. Bởi vậy mới lên mạng tìm tòi học hỏi. Nhưng mà xin thưa, lên mạng cũng toàn là đất đỏ Ba Giang, đất thịt, đất cát, còn đất sét không có ai hướng dẫn hết. Vì mình mới suy nghĩ ra một điều, thật ra thì cái loại đất này khó canh tác quá nên ít người làm, chứ không phải là người ta làm không được. Nên mình buộc gọi là hai bàn tay trắng mà trở về với trắng tay luôn. Đã không ở đây không ai trồng rồi mà lên mạng lại không có nữa, nên bắt đầu cứ thử nghiệm. Bây giờ là mình hoàn toàn biết cái quy trình mà trồng từ một quả mướp ra như thế nào, tưới nước ra sao, ủ góp như thế nào cho cái kết quả trên đất sét Hà Ly ha. Đất đá non không toàn là đá không các bạn. Đó rồi ủ mặt đất làm sao, tưới làm sao đó các bạn, đúng không? Các bạn cứ chờ đủ kiến thức, đủ tiền mới làm không? Các bạn phải làm, càng làm các bạn sẽ càng giỏi, càng làm các bạn sẽ càng có nhiều tiền, càng làm các bạn sẽ càng thành công. Và khi các bạn thành công, phục vụ được nhiều người hơn với những cái nông sản sạch của các bạn, thì các bạn sẽ càng ngày càng vững bước, tự tin, có nhiều kiến thức hơn, có nhiều động lực hơn, tiến về ước mơ và mục tiêu các bạn đặt ra trên lĩnh vực làm nông nghiệp. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo nha.